Có những Mobius sinh ra để chiến đấu, nhưng cũng có những cô máy được tạo ra chỉ để gieo rắc nỗi sợ hãi. Trong vũ trụ của Mobius Zeta Gundam, khi chiến tranh bước sang giai đoạn tàn khốc nhất, phe Titan đã cho ra đời một thứ không còn đơn thuần là Gundam nữa, mà là một pháo đài di động mang tên Besaito Gundam. Khổng lồ như một tòa nhà, được trang bị hỏa lực đủ để san phẳng cả thành phố chỉ trong vài phút. Nhưng điều khiến nó đáng sợ không chỉ nằm ở kích thước hay hỏa lực, mà chính là người điều khiển bên trong. Một New Style bị thao túng, For Murasami. Mỗi lần B-Psycho xuất hiện, chiến trường không còn là nơi chiến thắng hay thất bại, mà trở thành bi kịch giữa con người và chiến tranh. Đặc biệt khi nó đối đầu với Camille Biden, người duy nhất còn nhìn thấy phần con người còn sót lại bên trong cỗ máy ấy. Và hôm nay chúng ta sẽ cùng nhìn lại biểu tượng bi thương và hủy diệt nhất của Titan, B-Psycho Gundam. Trong dòng Gundam Fix Fusion Metal Composite, mẫu này chỉ có 2 lần phát hành gồm bản đầu mã 1002 năm 2007 và bản Class Color năm 2019, cũng là phiên bản mình đang làm review hôm nay. Mặt trước của hộp được thiết kế theo phong cách quen thuộc của dòng GFMC, hình sản phẩm chiếm gần như toàn bộ diện tích mặt trước, thể hiện rõ kích thước lớn cùng phần phối màu bóng. Mặt sau của hộp tập trung giới thiệu với nhiều hình bow khác nhau. Phần MS Mode thể hiện mặt trước và mặt sau, bên cạnh đó chuyển đổi sang MA Mode với nhiều góc nhìn giúp người chơi dễ hình dung. Bên trong là một hộp bút lớn chứa toàn bộ nhân vật cùng các phụ kiện. Mọi người có những điểm khác biệt so với các mẫu GFMC khác không? Nếu tinh ý một chút thì bạn sẽ thấy mẫu này không có khay nhựa đi kèm. Các phụ kiện đều được bao bọc riêng bằng ni lông. Giờ ta sẽ đến với phần vũ khí. Nghe thì tưởng nhiều lắm, nhưng thực ra đây chỉ là món trang bị duy nhất. Khiên Besaito Gundam gồm 2 mảnh ghép lại với nhau thông qua 4 chốt cố định, nên khi lắp vào cảm giác khá chắc tay và không bị lỏng lẻo. Bên cạnh đó, Bandai cũng cho kèm một chốt để gắn khiên cố định vào tay. Tuy nhỏ nhưng cũng khá quan trọng, bạn nào mua hàng second hand thì nhớ kiểm tra đủ 2 bát này trước khi mua, vì đứt dễ bị thiếu mà tìm lại thì cũng không đơn giản. Chốt khiên gắn lên tay khá chắc chắn, không gây tình trạng xẻ tay khi trưng bày, đồng thời cũng cho phép canh chỉnh và xoay khiên theo nhiều hướng khác nhau. Về biên độ, phần anten được làm bằng nhựa dẻo nên có thể gập hướng lên trên, giúp hạn chế gãy khi thao tác. Phần giáp vai có thể gập vào, ôm sát phần đầu khi cần thiết. Trong khi đó, phần đầu có thể xoay gần 180 độ, giúp tăng thêm biên độ tạo dáng. Ở phần tay, cánh tay có thể xoay tròn một vòng. Các khớp tại bắp tay và cổ tay cũng có khả năng xoay tương tự. Biến độ gập cái tay khá hạn chế do bị vướng phần nhô ra ở bắp tay. Đây cũng là chi tiết phục vụ cho cơ chế biến đổi sang MA Mode. Cánh tay nâng ngang vai. Phần giáp váy trước có thể nâng nhẹ lên, nhờ đó chân đưa ra phía trước ở mức vừa đủ. Chân không thể đá ra sau do vướng giáp váy sau cố định. Giáp váy hông có thể nâng nhẹ lên giống giáp váy trước, nên phần chân vẫn sạc sang hai bên ở mức vừa phải. Khớp gối được thiết kế với 3 nấc gập, chủ yếu hỗ trợ các tư thế bước đi. Chân sử dụng khớp bi nên có thể xoay gập khá linh hoạt theo nhiều hướng khác nhau. Đến đây, nếu để ý kỹ, mọi người sẽ thấy khi bẻ các khớp đều phát ra tiếng cạch cạch, nghe rất đã tai.
Vì Sideshow Gundam còn có khả năng biến đổi sang MS Mode. Trước tiên chúng ta sẽ tháo rời hai phần khiên ra để bắt đầu quá trình chuyển đổi. Lật biến nhựa ra phía sau, gài vào chốt cố định được bố trí sẵn trên khiên. Tiếp theo, phần anten trên đầu được gập lên trên. Sau khi gập, nhẹ nhàng ấn phần ngực xuống. Bước 4, gập hai giáp vai ôm sát phần đầu, sau đó ấn xuống đến khi nghe tiếng tách là hoàn tất. Tiếp theo, lật phần mũ ra phía trước để bao trọn phần anten. Tiếp đến, mở phần ngực ra, đây là khu vực dùng để gắn mặt nạ khi chuyển sang MS Mode. Bước 7, nắm đúng vị trí, rồi nhẹ nhàng kéo phần giáp phía trước ra, không cần dùng lực mạnh. Tiếp theo, lấy thanh chốt để khóa phần thân với giáp trước, gài qua khe nhỏ ở phía trong. Tiếp đến, đóng mặt nạ lại. Bước 10, mở giáp vai ở tay rồi kéo phần lòi màu xanh bên trong ra. Trượt bàn tay xuống rồi gập vào bên trong. Tiếp theo, mở giáp cổ tay, xoay cánh tay dọc theo thân, sau đó gập vỉ tay lại để phần giáp cổ tay khóa cố định vào giáp vai của B-Sideshow Gundam. Tới đây là đã hoàn thành khoảng 80%, giờ chỉ còn phần chân để bắt lên trên. Sau đó kéo dài phần khớp gối ra theo đúng khớp trượt. Gập phần giáp của chân ra phía sau đó hạ khung bên trong xuống cho nằm ngang với phần đế chân. Dùng thanh nối cho sẵn gắn vào khe ở phía sau hai chân để cố định lại thành một khối. Bước cuối, dùng hai thanh nối đi kèm để gắn hai phần khiên vào thân, khóa đúng vị trí là đã hoàn tất MA Mode. Mèo nhỏ, gài thanh nối vào hõm trước nhưng đừng ấn sâu, canh chốt trên khiên vào đúng khớp rồi hãy ấn thanh nối vào hết hành trình. Đi kèm vẫn là một chiếc bay chuyên dụng cho MA Mode, gần như bắt buộc nếu muốn trưng bày đẹp cho B-Sideshow Gundam. Phần chốt cắm trực tiếp vào thân nhân vật thì mình không dùng, thay vào đó mình chỉ gắn chốt vào lòng bàn chân, nhưng vẫn giữ được độ chắc chắn. Kết lại thì về biên độ, em này thực sự khá tù, và cả khi bao trên bay đôi lúc nhìn vẫn hơi kỳ kỳ, không phải dạng thích tạo dáng chiến đấu. Bù lại, màu sắc thì mình đánh giá rất cao, nước sơn bóng nhìn cực kỳ đã mắt. Tuy nhiên, bạn nào tay dễ ra dầu thì nên lưu ý vì bề mặt bóng bá vân tay khá rõ. Ngoài hai điểm đó ra thì em này lại sở hữu rất nhiều cái nhất. Đầu tiên là to, phải nói là to bự nhất trong cả dòng GFMC, MB hay thậm chí cả Chogokin. Mẫu được thiết kế theo tỷ lệ khoảng 1/130 nên cầm trên tay đúng nghĩa là một khối kim loại di động. Cách chơi cũng rất dễ tiếp cận, biến đổi sang MS Mode khá đơn giản, không quá phức tạp. Mà nói thật, riêng MS Mode thì nhìn giống như một bức tượng vị thần Ai Cập đang ngồi uy nghi, chỉ là thay vì mặt người thì lại hơi giống đầu ngựa. Một cái nhất tiếp theo phải nói đến chính là âm thanh khi bẻ các khớp, nghe đã tai. Và cũng không thể không nhắc tới, đây là mẫu nặng ký nhất trong dòng Gundam Fixed Fusion Metal Composite, đúng chất của B-Sideshow Gundam. Cái khiên phải dài, thậm chí còn vượt luôn chiều cao của một con Gundam thông thường. Và cái nhất cuối cùng, chắc nhiều người cũng quan tâm nhất, đó là giá. Theo mình tìm hiểu thì hiện tại em này đã tăng khoảng 1,6 lần. Nhưng cá nhân mình nghĩ, nếu mọi người đã chơi dòng GFMC hoặc thậm chí chưa từng biết tới em này thì thực sự nên cân nhắc thử một lần. Đây là mẫu mà nhìn hình chưa chắc thấy hết được cái hay, phải cầm trên tay, nhìn ngoài đời mới cảm nhận được hết giá trị của nó. Và nếu mua thì nhớ chọn đúng bản mã 1019. Cảm ơn mọi người đã xem hết video. Hẹn gặp lại ở bài review lần sau. Còn mọi người thì sao? Có đổi em này chưa? Nếu có thì nhớ để lại bình luận cho mình biết nha. Bye bye, chào mọi người.